lắm rồi mới được uống ly cà phê ban mê. Đấy, cà phê sữa. Ngoài trời đang 10 độ. Em chơi cà phê đá. Đá mỏ bỏ ra đây mà ngoái mãi nó không buồn tan luôn. Lạnh quá, ngoài trời lạnh quá, ngoái mãi nó không buồn tan. Lâu rồi không có uống cà phê, mong là có cà phê cho đỡ thèm. Nói đều lên. Cà phê sữa đá. Cà phê sữa đá của Hà Nội này nó rất là đặc, nó không lãng kẹt như là ở trong Sài Gòn. Giống như cà phê nước ngoài nó rất là lãng. Quá lạnh, không tan nổi đá. Mở tay không tan nổi đá.